Và ở video này chúng ta sẽ cùng nhau đi nhìn ngắm một vòng những chiếc diều không sương. Một cái loại diều mà đón gió không cần khung đó các bạn. Rết, dạ. Nó dài bao nhiêu mét anh? 65 mét. 65 mét. Và chúng ta đang đến với chiếc diều của các siêu anh hùng. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với đội diều bạch tuộc. Có diều cương thi nữa các bạn. Wow, quá đẹp luôn. Rất là dài nha các bạn, 55 mét không phải là ngắn nha các bạn. Có lẽ đây là con diều dài nhất của liên hoan diều lần này. Chào mừng các bạn đang đến với kênh Hơi thở Việt Nam, Vietnam Bridge. Và chúng tôi đang có mặt tại bãi biển Quy Nhơn, tỉnh Gia Lai. Các bạn thân mến, đây là đang trong dịp nghỉ hè nên bãi biển Quy Nhơn với nhiều chương trình lễ hội cũng như là điểm đến của nhiều gia đình. Hiện nay thì là một trong những ngày mà mình nhận thấy là đông nhất trên bãi biển Quy Nhơn. Hôm nay một ngày cuối tuần của kỳ nghỉ hè thì rất đông du khách đến với bãi biển tắm biển cũng như hòa mình nhìn ngắm vào lễ hội diều tại Quy Nhơn. Bầu trời đa màu sắc các bạn ạ. Và ở video này chúng ta sẽ cùng nhau đi nhìn ngắm một vòng những chiếc diều không sương. Một cái loại diều mà đón gió không cần khung đó các bạn. Để nhìn ngắm tất cả các diều trong liên hoan diều kỳ này. Ở trên biển thì khá đông du khách đang chơi trò chơi nước ở một khu vực có phao nổi. Các bạn có thể thấy lượng người rất là đông đang tắm biển ở tại đây. Và chúng ta đang đến với chiếc diều của các siêu anh hùng. Một cái sợi diều căng với rất là nhiều siêu anh hùng trên sợi dây. Có Superman, có rất là nhiều anh em. Trời hơi chói nắng nhẹ nên mình chưa thấy rõ là có những anh em nào nữa. Ở bên kia thì có diều bạch tuộc, các bạn thấy không ạ? Có mấy em bạch tuộc. Và ở đằng xa xa kia rất là nhiều luôn. Rất là nhiều loại diều đang tung bay đón gió lúc này. Các chiếc diều được neo giữ bằng những bao cát như thế này nè các bạn. Và chiều nay sức gió rất là tốt đã giúp diều bay cao. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với đội diều bạch tuộc. Những chú bạch tuộc với những chiếc xúc tu dài đang tung bay trong gió, được neo giữ bên bờ cát bằng rất là nhiều bao cát mới cân được tỷ trọng, giúp cho chiếc diều bay và giữ ổn định. Các bạn có thể thấy là rất là nhiều gia đình dẫn các em bé của mình đi tắm biển. Rất là đông du khách đang tắm biển trên bãi biển Quy Nhơn. Chúng ta đang đến với các đội diều của các siêu anh hùng. Trên biển thì du khách selfie, chụp ảnh cùng những chú diều. Wow, có diều cương thi nữa các bạn. Quá nhiều hình dáng, hình thù. Các em bé nhỏ này rất là thích nè. Đang nhìn ngắm. Các bạn có thể thấy nãy giờ mình có đi qua mới có 4-5 hàng dây cột thôi mà đã rất là nhiều diều đặc sắc rồi. Các bạn có thể thấy chiều nay biển Quy Nhơn gió lớn, sóng cũng khá mạnh các bạn. Và mọi người thì đang tắm biển trong làn nước mát lạnh của kỳ nghỉ hè. Chúng ta đang có mặt tại bãi biển Quy Nhơn, một trong những bãi biển đẹp nhất miền Trung.
Ở vị trí này chúng ta đang tiến sát với những em diều cá mập, và cũng như là phía trên có diều con rắn này, diều bạch tuộc đang tung bay. Những chiếc diều này dài từ 15 đến 30 mét các bạn ạ, rất là dài luôn. Và ở vị trí này chúng ta đang nhìn thấy em cá mập xám. Bên cạnh là em cá voi hay em cá nóc gì mà nhiều chấm quá. Bên kia là một em cá cờ kiếm, rất là lung linh, đầy màu sắc luôn. Các bạn có thể thấy là các du khách có thể đứng với phạm vi rất là gần những con diều này để có thể nhìn ngắm những hình ảnh khổng lồ có trên bãi biển Quy Nhơn lúc này. Các chú diều đang tung bay đón gió các bạn. Đây là loại diều không xương, có nghĩa là diều này nó sẽ bay lên nhờ sức gió và không có khung cứng. Ở đây chúng ta có thể thấy diều rắn hổ mang nè, rồi một con diều bạch tuộc. Phía dưới này là một chú cá mập với hàm răng khổng lồ to bự. Và tất cả các em diều này thì đều được neo bằng những cái bao tải cát rất là lớn để giữ các em bay trong gió được ổn định nhất. Các bạn có thể thấy được cái quy mô của lễ hội diều lần này tại bãi biển Quy Nhơn. Trải dài hơn 1 km trên bờ biển là hàng trăm chiếc diều đang tung bay trong gió. Bạn có thể thấy đây là tôi nhận thấy đây giống như diều con cá mập đó các bạn. Một con cá mập và một con cá voi bay song hành cùng nhau, rất là to luôn. Xung quanh em cá voi này còn có những cái em cá voi con bơi theo nữa nè. Và chúng ta đang nhìn thấy con cá cờ kiếm với chiếc mũi dài và một cái chiếc vây đỏ rực rất là đẹp. Và ở đây chúng ta sẽ thấy một chú bò cạp dài với chiếc xúc tu rất là dài luôn, chân rất là dài. Các em bé đang rất là thích thú chơi đùa với em diều bé xinh này. Trên chiếc diều này các em bé nhỏ đang nắm những chiếc chân của con bò cạp. Bò cạp bay trên cát các bạn, bò trên cát nè. Rồi chuẩn bị cho cắt cánh rồi. Chim này có lẽ là chim Buôn Ma Thuột các bạn ạ. Rồi các anh đang chuẩn bị cho bay lên nè. Chim Buôn Ma Thuột với chiếc diều bò cạp dài, và phía trên là lá diều cờ đỏ sao vàng. Rồi, bây giờ các anh đang neo dây lại chuẩn bị thả chiếc con diều này bay cao hơn. Từ bây giờ em lùn vô đây tí thả nó từ ra cánh. Rồi các anh đang khẩn trương để chuẩn bị thả diều con sâu rết này lên. Con gì anh? Rết. Dạ. Nó dài bao nhiêu mét anh? 65 mét. 65 mét. Dạ. 55 mét. Dạ. Kéo lui nè, kéo lui nè. Kéo móc nè. Các anh đang chuẩn bị móc thả con diều lên nè. Wow. Các bạn có thể thấy cái sự neo khó khăn của họ. Rồi. Bắt đầu thả lên rồi. Wow, chuẩn bị bay này, chuẩn bị bay các bạn ơi. Con rết dài 55 mét đang chuẩn bị cất cánh trên bờ biển Quy Nhơn. Những con diều này đón gió nó rất là nặng luôn các bạn. Ba bốn anh em kéo luôn. Cái đuôi nó đụng không? Lên không? Thôi chạy rồi đi kéo bao cát ra.
Con Red 55m này hiện đang chuẩn bị cất cánh các bạn ạ. Nhưng mà do cái bao cát này nó nằm sát với cái bờ này luôn rồi, nên là cũng sẽ hơi khó khăn cho cái việc cất cánh của con diều quá dài này, quá đẹp. Lúc này thì 500 anh em của team Buôn Ma Thuột cùng với bà con người dân phụ nhau bê cái bao cát ra để cho con diều được cất cánh tốt hơn. Rồi, anh em đang ra biển luôn cho con diều nó bay được dài. Rồi, ra tới tận biển luôn. Và như các bạn thấy, con diều đã được bay thoải mái trên bờ biển rồi. Con Red. Chú Red 55m đã chuẩn bị cất cánh rồi các bạn ạ. Bay được nhõm nhõm người lên tí chứ lúc nãy nằm sát mặt đất quá. Ở đây có nhiều chú diều với nhiều hình dáng rất là dễ thương các bạn. Nãy giờ các bạn đi một vòng cùng hơi thở Việt Nam thì các bạn thấy là các bạn thích chiếc diều nào nhất? Hãy để lại comment cho chúng mình biết nhé. Ở đây thì có những con bạch tuộc li ti đang bò sát mặt đất này, cũng khá vui. Các em nhỏ rất là nhiều em thích, đang nô đùa chơi cùng. Chúng ta đã có thể thấy là chú diều sâu róm hay là diều sâu rết đã cất cánh được rồi. Wow, quá đẹp luôn. Rất là dài nha các bạn, 55m không phải là ngắn nha các bạn. Có lẽ đây là con diều dài nhất của liên hoan diều lần này, 55m. Nhìn chiếc diều cá bốt rồi thêm mấy em bạch tuộc, mấy em mực như thế này thì các bạn đang nghĩ tới món gì ạ? Tôi thì đang nghĩ tới món lẩu mực nha các bạn. Chiều ra biển Quy Nhơn uống chai bia là một cái lẩu mực còn gì ngon bằng. Và hàng trăm chiếc diều đang khoe sắc trên bãi biển Quy Nhơn lúc này. Các bạn có thể thấy dòng người vào buổi chiều trên bãi biển Quy Nhơn lúc này rất là đông luôn. Và tôi đang hình dung là số lượng người đang còn tăng dần các bạn ạ. Thấy ở đây các ban giám khảo đang đi chấm diều nè. Ban giám khảo đang đi chấm các con diều tung bay trên bãi biển Quy Nhơn lúc này. Chúng ta có thể thấy sự khéo léo của các con diều được các đội thả. Như chỗ này thì 4 sợi dây đang căng chung một cái lá cờ hiệu phía trên và hơn chục em diều bạch tuộc đang tung bay. Những chú diều đang khoe sắc trong nắng chiều. Lúc này là 17 giờ, cũng là sắp hoàng hôn tại bãi biển Quy Nhơn rồi các bạn. Nhiều du khách quốc tế cũng đang có mặt trên bãi biển Quy Nhơn lúc này để nhìn ngắm liên hoan diều. Và chúng ta đang nhìn thấy những con diều bay trong gió rất đẹp. Bây giờ là 5 giờ 50 phút trên bãi biển Quy Nhơn. Chỉ còn 10 phút nữa lực lượng cứu hộ sẽ kêu gọi người dân lên bờ không tắm biển nữa. Và lễ hội diều sẽ đậm đặc hơn vào buổi tối. Tiếp theo trước mắt chúng ta là những chú diều khủng long con. Khủng long luôn là một biểu tượng mà các em bé thích thú. Mấy em bé nhìn ngắm khủng long mà mê mẩn luôn các bạn ạ. Chúng ta có thể thấy những chú diều khủng long. Vì cái hướng mình quay nó hơi bị ngược sáng so với hoàng hôn chiều nên là chúng ta sẽ chưa được nhìn rõ những màu sắc của những chú khủng long này. Bây giờ chúng ta sẽ đi một góc để nhìn cận cảnh thêm những chú khủng long con đang bay trong gió rất là đẹp. Và chắc chắn là tất cả các chú đều được dần trống bằng những bao cát.
Đây là những chú khủng long đang bay trên bầu trời của Quy Nhơn các bạn ạ. Bên kia có chú khủng long màu đen, màu vàng, bên này màu xanh, màu tím. Màu sắc vô cùng sặc sỡ. Chúng ta đang dạo bước trên bãi biển Quy Nhơn vào lúc hoàng hôn. Phía trên cao là một dãy diều biểu tượng hình cá voi. Những chú cá voi con luôn là một biểu tượng hiền hòa trên bãi biển. Các bạn có thể thấy trên thân của diều mẹ có những chú diều con, voi con không ạ? Những chú cá voi con li ti trên thân đang bám theo mẹ, rất là đẹp. Ở đây có chú diều con cáo, nhìn giống Pikachu quá. Một con diều con cáo. Các em nhỏ thích thú chơi với những em diều bay thấp. Một sự tương tác rất là thú vị khi những chú diều bay với nhiều độ cao khác nhau, giúp cho khán giả có thể nhìn ngắm và hòa mình vào không gian tại lễ hội diều Quy Nhơn. Các bạn có thể thấy là nhiều gia đình du khách đang có thể selfie với những chú diều rất là đẹp. Chỉ còn ít phút nữa là 6 giờ tối và lúc này thì trời đã không còn nắng rực nữa rồi. Và hình ảnh của những chú diều bay trong gió đang ở một thể trạng khác. Các bạn có thể thấy có vận động viên chơi lướt ván dù trên biển Quy Nhơn phải không ạ? Mùa này thì biển Quy Nhơn gió đẹp nên là rất là phù hợp chơi những môn thể thao cũng như là đi thả diều đó các bạn. Và tiếp theo thì chúng ta đến với hàng diều trước khu vực quảng trường. Ở đây thì rất là nhiều con diều li ti cũng như là có nhiều diều cá voi nằm trên mặt biển. Chúng ta hãy tiếp tục khám phá nhé. Trên bờ biển Quy Nhơn thì luôn có lực lượng cứu hộ để theo dõi và bảo vệ cho người dân tắm biển được an toàn. Các bạn có thể nhìn thấy phía bên kia có một chú diều bay lượn phát ra tiếng ồn giống như động cơ xe Sushibo đúng không ạ? Chúng ta hãy cùng nhau đến cận cảnh thử chú diều đấy biểu diễn như thế nào nhé. Song hành với những chiếc diều thi liên hoan thì cũng có rất là nhiều em bé đang thả diều lúc này trên bãi biển Quy Nhơn. Những chiếc diều nhỏ nhỏ thôi mà rất là dễ thương. Sau này biết đâu một ngày đẹp trời các em sẽ là những cái đội thi với những con diều to bự từ những chiếc diều nhỏ bé này. Và ở đây chúng ta thấy diều siêu nhân nè. Các hình tượng các chú siêu nhân đang bay trên bầu trời Quy Nhơn. Ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy một con diều cá chim rất là dễ thương. Hai bác lớn tuổi đang selfie này mấy bạn. Quá đẹp luôn. Diều cá chim nha. Lắm luôn á. Phía trên diều cá chim là các siêu anh hùng đang bay trên bầu trời Quy Nhơn. Các bạn có thể thấy hàng nghìn du khách đang có mặt trên bãi biển Quy Nhơn lúc này, hòa mình vào không khí của lễ hội diều. Mùa hè thì biển Quy Nhơn luôn đông đúc với nhiều sự kiện. Và chúng ta đang có thể nhìn thấy bãi biển lúc 6 giờ chiều vẫn còn đông rất là nhiều người có mặt trên bãi biển. Người dơi ở đây thì bị sao mà xúc cái chân rồi kìa. Cái chân nó bị xoắn lại các bạn. Trên biển thì có một anh đang chơi lướt ván dù. Cũng nhìn cũng rất là nhiều màu sắc cho bãi biển. Lúc này là 6 giờ chiều trên bãi biển Quy Nhơn và rất đông du khách đang đứng trước biển nhìn ngắm
trong lễ hội diều, cũng như là tắm biển, cũng như là hòa mình vào không khí lễ hội. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với một con rết ở vị trí này. Con rết này thì dài tầm 30 m thôi các bạn, không bằng con rết dưới kia nhưng mà cũng nhiều màu sắc hơn, với những chiếc tua rua rất là dài. Này là rết hay bò cạp mình cũng không biết nữa, nhìn hơi khó đoán. Hòa mình vào dòng người đang nhìn ngắm những chiếc diều tung bay trong gió. Đây là Cathy Đà Lạt. Cathy Đà Lạt đang có mặt tại bãi biển Quy Nhơn để chơi cát và ngắm diều này các bạn. Lúc này trời đã vào hoàng hôn và mọi người đang nhìn ngắm những chiếc diều tung bay trong gió. Rất là đẹp luôn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với khu vực của những chiếc diều với những hình thù thú vị, là những chú cá voi, cá mập cùng bay trên một chiếc sợi dây. Đông đảo người dân đang có mặt tại bãi biển để cho các em bé chơi cát, và người lớn thì được nhìn ngắm diều. Bây giờ là 6 giờ chiều và du khách cũng đang còn rất là đông có mặt trên bãi biển Quy Nhơn các bạn. Ở đây thì diều cá voi đã được đội này gom xuống rồi các bạn ạ. Đang xếp lại chiếc diều này. Ở đây chúng ta có thể thấy hàng trăm chiếc diều đang tung bay trong gió, rất là đẹp luôn, và hòa vào màn đêm. Những chiếc diều này không biết sẽ có tiết mục gì hấp dẫn phía sau này không? Chúng ta hãy cùng nhau đón xem nhé. Các bạn có thể thấy ánh trăng đang có mặt trên bầu trời lúc này thì nắng đã tắt và những chiếc diều vẫn còn bay trong gió. Các bạn có thể nhìn thấy bên kia thì có chiếc diều chá đốm, chiếc diều bạch tuộc. Chung quy là vẫn là những chú diều các chủ đề về biển là chính, cũng như là những siêu anh hùng. Ngoài ra có hải cẩu nè, có gấu kìa, rất là nhiều diều đẹp luôn. Mùa hè gõ cửa bờ cát phẳng lì, Quy Nhơn lộng gió ngại ngần gì không đi. Cánh diều đủ màu rực rỡ trời mây, nắng vàng soi bóng lòng say lại càng say. Biển xanh ôm lấy ký ức tuổi thơ, nơi những tháng ngày chẳng chút mộng mơ. Dẫu đời xuôi ngược, dẫu bao đổi thay, cánh diều ngày ấy vẫn bay giữa trời này.
trôi quy